Hẳn là các bạn đã nghe đến Tam Giác Vàng, một cái tên đầy kinh hãi. Thậm chí còn có bộ phim Bí mật Tam Giác Vàng. Rồi bây giờ còn có cả Tam Thái Tử ở Campuchia. Nghe rất mới, rất lạ tai. Nhưng đừng để cái tên nghe mỹ miều đó đánh lừa. Đây cũng là một địa ngục trần gian chẳng kém cạnh gì. Đây đều là hai điểm nóng tội phạm tại khu vực Đông Nam Á. Tam Giác Vàng và Tam Thái Tử giống và khác nhau như thế nào? Và nơi nào đáng sợ hơn? Trước hết hãy nói về vị trí địa lý. Nói đến Tam Giác Vàng là phải nhắc đến một vùng đất rộng mênh mông, hoang vu nằm ở chỗ giao nhau của ba nước gồm có Thái Lan, Myanmar và Lào. Khu vực này rộng lớn hàng trăm nghìn km vuông, toàn núi cao chót vót, rừng sâu thăm thẳm, sông ngòi chằng chịt như những mạng nhện khổng lồ. Chính địa hình hiểm trở, đường xá khó đi này đã biến nó trở thành thiên đường giữa rừng sâu của bọn buôn bột mì từ bao năm nay. Công an muốn vào thì toát mồ hôi hột, huống chi chuyện kiểm soát cả vùng rộng lớn ấy. Từ hàng chục năm trước, Tam Giác Vàng đã là nơi bọn buôn bột mì chọn làm đại bản doanh vì chẳng ai đủ sức mò vào và bắt chúng cả. Nói đến Tam Giác Vàng thì không thể không bỏ qua khu kinh tế đặc biệt Tam Giác Vàng ở tỉnh Bò Keo của Lào, nằm ngay sát sông Mekong. Khu vực này do chính phủ Lào thành lập năm 2007, hợp tác với tập đoàn King of Bromance của ông trùm Trung Quốc Jiao Wei, với ý tưởng biến nó trở thành điểm phát triển kinh tế. Nhưng thực tế thì sao? Nó đã trở thành một tiểu Trung Quốc ở giữa rừng, chẳng khác gì đất Trung Quốc thật. Đường xá, biển hiệu, nhiều tiếng Hoa và tiền thì dùng tiền nhân dân tệ. Ở đây sòng bạc King of Bromance mọc lên như nấm, hút khách Trung Quốc qua chơi bạc. Nhưng đằng sau là cả một mạng lưới tội phạm. Mỹ đã trừng phạt Jiao Wei vào năm 2018 vì cáo buộc rửa tiền, buôn hàng cấm, buôn người qua sòng bạc này. Đến năm 2023, chính quyền Lào cuối cùng cũng phải đột kích, bắt gần 500 người Trung Quốc liên quan đến lừa đảo rồi trục xuất về nước. Nhưng gốc gác của vấn đề thì vẫn chưa dẹp được hoàn toàn. Còn về vị trí địa lý, Tam Thái Tử nhỏ hơn nhiều. Đó là khu vực nói đến sát biên giới của Campuchia với Thái Lan và biên giới của Campuchia với Việt Nam. Không phải rừng núi hoang sơ như Tam Giác Vàng mà lộ rõ như Thanh Thiên Bạch Nhật. Thật ra, đây là những nhà tù của bọn lừa đảo, nơi chúng nhốt người và vận hành cỗ máy tội phạm hiện đại. Dù quy mô không lớn bằng Tam Giác Vàng về mặt diện tích, nhưng cách vận hành của Tam Thái Tử lại khiến cho người ta cảm thấy đáng sợ hơn nhiều. Như vậy khi so sánh về mặt địa lý thì Tam Giác Vàng rộng lớn hơn, nằm ở những nơi rừng thiêng nước độc hoang vu hơn, còn Tam Thái Tử nhỏ hơn, nằm ngay giữa những khu vực dễ đến nhưng lại rất khó đi. Về tình hình tội phạm, Tam Giác Vàng có đặc sản là bột mì chẳng gì sánh nổi. Từ ngày xưa, vùng đất này đã nổi tiếng khắp nơi với thuốc phiện, loại mà người ta trồng trên núi, hái xuống rồi chế thành heroin bán khắp thế giới. Nhưng giờ thì thực đơn đã đổi mới, không chỉ là heroin nữa mà còn có dạng đá, yaba và methamphetamine. Năm 2021, Lào từng bắt một lô bột mì đá kỷ lục 55 triệu viên, có thể nói là đủ để cả Đông Nam Á sốc vài năm liền. Bột mì ở đây tất nhiên là bột mì ở trong ngoặc kép, nhưng vì một số lý do liên quan đến mạng xã hội nên không thể dùng từ ngữ chính xác được. Nhưng bột mì cũng chưa phải là tất cả. Bọn tội phạm ở đây còn buôn vũ khí, cướp của, thậm chí là thủ tiêu người khác trong chớp mắt. Không biết bạn đã từng nghe qua vụ sát hại 13 thủy thủ Trung Quốc trên sông Mekong vào năm 2011. Ông trùm No Kham đứng sau vụ đó, máu lạnh đến mức làm cả khu vực phải rúng động những năm này. No Kham đã xây dựng được băng đảng riêng hoạt động trên sông Mekong, con sông chảy qua Trung Quốc, Lào, Myanmar, Thái Lan, Campuchia và điểm cuối là Việt Nam. Bọn này chuyên đòi tiền bảo kê từ các tàu thuyền qua lại, cướp hàng, buôn lậu và ai không chịu hợp tác với chúng thì chỉ có con đường tử. Với người dân địa phương, No Kham vừa là nỗi sợ hãi, vừa là ông chủ của vùng sông nước vì hắn có cả trăm tay súng dưới trướng, vũ khí đầy tay và chẳng hề ngán ai. Sau vụ sát hại các thủy thủ Trung Quốc, No Kham trở thành mục tiêu săn lùng số 1. Trung Quốc đã phối hợp với lực lượng công an và cảnh sát của Lào, Myanmar, Thái Lan lập đội đặc nhiệm, mở cuộc truy quét chưa từng có ở vùng Tam Giác Vàng. Hắn đã phải trốn qua biên giới, lẩn khuất trong những khu rừng sâu hoẳm giữa Myanmar và Lào. Nhưng lưới giăng ra thì quá chặt. Năm 2012, vào cuối tháng 4, công an Lào đã tóm được No Kham ở tỉnh Bò Keo khi hắn đang cố gắng thương lượng để chạy trốn. Có tin đồn rằng hắn định hỗ trợ khoảng 640.000 đô la Mỹ để chạy thoát, nhưng Lào đã ngay lập tức giao hắn cho Trung Quốc. Hắn bị Trung Quốc bắt và xử sau đấy. Nhưng những dấu ấn như vậy vẫn là một kiểu rất riêng của Tam Giác Vàng, rất bạo lực và chẳng hề kiêng nể bất kỳ ai, dù là chính quyền của các nước. Còn Tam Thái Tử thì có kiểu chơi khác, hiện đại hơn, công nghệ hơn. Đặc sản ở đây là lừa đảo online và buôn người, nghe thôi đã thấy lạnh gáy. Bọn chúng dụ dỗ những người khác bằng những lời nói ngon ngọt, ví dụ sang Campuchia làm việc, lương hàng nghìn đô mỗi tháng và nhàn tênh.
Nhưng đến nơi thì sao? Hộ chiếu bị thu, bị nhốt vào phòng, bị ép làm những nô lệ thời 4.0, ngày đêm phải gọi điện nhắn tin lừa người khắp nơi. Không hoàn thành chỉ tiêu thì bị đánh, bị bỏ đói và thậm chí là còn bị tra tấn bằng điện. Chưa hết, cờ bạc ngầm mọc lên như nấm sau mưa, toàn xã hội đen Trung Quốc biến khu này trở thành những sòng bạc địa ngục. Như vậy, về quy mô hoạt động và tình hình tội phạm thì Tam Giác Vàng khốc liệt ở mức độ bạo lực và quy mô, còn Tam Thái Tử đáng sợ ở kiểu tội phạm đầu óc, dùng công nghệ để moi tiền cả thế giới và nhất là trong khu vực Đông Nam Á. Nếu mà xây dựng những bộ phim về các khu vực này thì Tam Giác Vàng chính là một bộ phim hành động, còn Tam Thái Tử là một bộ phim tâm lý xã hội đen. Những kẻ đứng sau các khu vực này thì sao? Ai là những kẻ cao tay hơn? Ở Tam Giác Vàng, đầu não là những nhóm phiến quân và băng đảng bột mì, ví dụ như là lực lượng thống nhất Bang Hoa hay là quân San ở Myanmar. Bọn này không chỉ buôn bột mì mà còn đánh nhau với quân chính phủ, cầm súng chiến đấu, tự xây vương quốc của riêng mình giữa rừng sâu. Ông trùm khét tiếng nhất trong lịch sử phải kể đến Khun Sa, ông vua bột mì những năm 80 và 90 của thế kỷ trước. Hắn từng có hẳn quân đội riêng với cả hàng ngàn tay súng, mạnh đến mức chính phủ Myanmar phải đau đầu đối phó. Đến năm 1996, sau hơn 20 năm tung hoành, đế chế của Khun Sa đã lung lay. Lực lượng Myanmar đã phá được đường dây môi giới quốc tế của hắn. Thái Lan và Mỹ cũng gây sức ép lên Myanmar. Hắn đầu hàng chính phủ Myanmar, giải tán lực lượng của mình, rồi dọn về Yangon sống yên bình với đống của cải và mấy bà vợ trẻ. Và tất nhiên là Khun Sa thì đầu hàng theo một kiểu rất lạ của các ông trùm. Hắn không phải đi tù, không bị xét xử, lại còn được phép làm ăn hợp pháp trong ngành khai khoáng và xây dựng. Nhiều người bảo đây là chiêu bài cuối cùng của Khun Sa, đổi lấy sự an toàn bằng cách cống nạp cho chính quyền Myanmar. Giờ đây, bọn đàn em của Khun Sa qua nhiều thế hệ đã tiếp quản, phân tán, mỗi nhóm một phách, chẳng ai thống nhất. Chính kiểu hỗn loạn ấy đã làm Tam Giác Vàng vừa mạnh vừa khó lường như một con thú hung hăng giữa rừng sâu và chẳng ai thuần hóa nổi. Còn Tam Thái Tử thì sao? Đứng sau Tam Thái Tử là những tội phạm có số có má, phần lớn liên quan đến các nhà đầu tư Trung Quốc. Chúng xây các khu vực kín như bưng, lắp camera dày đặc, quản lý chặt chẽ như trại giam. Người dân quanh đấy đồn rằng có cả những quan chức Campuchia bảo kê. Bọn này thì không phô trương về mặt lực lượng, không đánh nhau, không bắn giết gì, mà chúng là những tổ chức tội phạm ngầm và hoạt động cực kỳ nguy hiểm. Chúng dùng công nghệ dụ người rồi hút tiền từ khắp nơi. Mọi thứ được tổ chức đâu ra đấy như một công ty lớn. Từ khâu dụ nạn nhân đến việc ép làm việc, tất cả đều có kế hoạch được định sẵn. Như vậy, Tam Giác Vàng mạnh nhờ súng ống đầy tay và cái chất phiến quân hoang dại. Còn Tam Thái Tử lại khôn hơn với kiểu tổ chức hiện đại kín kẽ. Nếu so về đầu óc, chắc chắn Tam Thái Tử nhỉnh hơn một chút. Nhưng nếu so với sức mạnh và hỏa lực thì Tam Giác Vàng lại chiếm ưu thế. Giờ hãy xét đến tầm ảnh hưởng của từng khu vực. Bột mì từ Tam Giác Vàng không chỉ được bán ở Đông Nam Á mà còn bay sang Mỹ, Úc và Đông Á, nói chung là khắp thế giới. Trung Quốc từng báo cáo rằng vào năm 2014, 90% heroin họ bắt được từ vùng Tam Giác Vàng mà ra. Khu vực này còn là khu vực đầy bất ổn vì phiến quân đánh nhau với chính phủ Myanmar liên miên, dân chúng thì khổ sở, buôn lậu thì tràn lan như một cái chợ chẳng ai quản lý. Nói không ngoa, Tam Giác Vàng chính là chùm cuối của ngành bột mì toàn cầu, chỉ đứng sau duy nhất một nơi mà thôi, đó là Afghanistan. Tầm ảnh hưởng của nó rộng lớn đến mức những nước lớn như là Trung Quốc và Mỹ cũng phải đau đầu tìm cách đối phó. Mỗi một lô hàng cấm xuất đi từ đây không chỉ là tiền mà còn là máu, là nước mắt của biết bao gia đình trên thế giới. Còn Tam Thái Tử thì không có sức ảnh hưởng toàn cầu như vậy, mà ảnh hưởng của nó chủ yếu tại khu vực Đông Nam Á. Người Việt Nam, người Philippines, người Indonesia là những nạn nhân chính, bị lừa sang đây rồi biến thành công cụ kiếm tiền. Đặc biệt là người Việt Nam gần đây rất vất vả với những khu vực ở Tam Thái Tử. Thanh niên đi làm bị dụ sang đó, mất tiền, mất cả cuộc đời. Gia đình ở nhà thì cũng khóc hết nước mắt. Nhưng rõ ràng là tầm ảnh hưởng của Tam Thái Tử chưa thể vươn xa như Tam Giác Vàng. Nó chủ yếu làm khổ những nước láng giềng, đó là Việt Nam và Thái Lan mà thôi. Và chắc chắn là những nạn nhân của các khu vực Tam Thái Tử cũng không thể lớn như những nạn nhân của Tam Giác Vàng. Và cuối cùng, chính quyền Campuchia đã làm gì? Ở Tam Giác Vàng, không chỉ Campuchia, Thái Lan, Lào, Myanmar, thậm chí là cả Trung Quốc và liên quan đến Mỹ đều ra tay. Thái Lan đã xây dựng hẳn bảo tàng thuốc viện ở Chiang Rai để giáo dục dân chúng. Lào từng bắt lô bột mì 55 triệu viên vào năm 2021. Trung Quốc cũng nhảy vào, hợp tác với Myanmar qua các chiến dịch như là Mekong An Toàn từ năm 2013, bắt được những ông trùm lớn. Và đây là những thành tích làm cho bọn tội phạm cũng phải ra chừng. Nhưng hiện tại thì Myanmar đã loạn lạc sau đảo chính năm 2021. Chính phủ rất yếu, phiến quân rất mạnh nên truy quét mãi mà chưa xong. Cả thế giới nhìn vào, áp lực đè lên.
Nhưng vùng tam giác vàng vẫn là quá rộng lớn và hoang vu, nên muốn dẹp được khu vực này chắc chắn là còn rất lâu. Còn khu vực Tam Thái Tử chủ yếu là những nỗ lực của Campuchia, đôi khi kết hợp với phía Thái Lan và đặc biệt là kết hợp với phía Việt Nam. Các bạn cũng có thể nghe câu chuyện chi tiết về từng vùng đất Tam Giác Vàng hoặc Tam Thái Tử trên kênh bình luận viên Hải Thanh Story. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.